Hi, Mika xin kính chào ông bà, cô chú, anh chị em. Trong cái video ngày hôm nay, Mika xin đề cập tới một cái vấn đề nổi trội hiện nay. Nó liên quan tới cái visa và xuất khẩu lao động. Thì trong cái tình hình kinh tế thế giới hiện nay đang là xáo trộn, thì nó ảnh hưởng trực tiếp tới Việt Nam. Công nhân thì thất nghiệp, việc làm thì không có, lương thì bèo nhèo, trong khi cái mức sống ngày càng tăng cao. Thì trong cái bối cảnh này thì mọi người sẽ nghĩ ngay tới là mình sẽ phải tìm kiếm cho mình một cái môi trường làm việc tốt hơn, thu nhập cao hơn, hoặc là tốt nhất là đi nước ngoài. Đó, thì nắm bắt được cái tâm lý này thì sẽ bắt đầu xuất hiện một cái nhóm tội phạm lừa đảo. Họ với mạo danh là một trong những cái trung tâm môi giới hoặc là những công ty môi giới xuất khẩu lao động, làm visa với cái lời hứa hẹn rất là ngọt ngào là mình qua đây mình sẽ có một cái công việc rất là tốt, mức lương cao, ổn định, mức lương rất khủng, một tháng một vài trăm triệu, và chuyển đổi visa gì đó. Thí dụ mình qua bên visa này họ sẽ chuyển visa kia. Nói chung họ làm sao để cho mình trở thành một cái công dân của nước sở tại. Thì trong cái hoàn cảnh khó khăn thì dĩ nhiên ai cũng muốn thoát ly ra, nên nghe lời bọn chúng. Thì bà con có người thì bán nhà bán cửa, có người đi vay ngân hàng, và có người còn đi vay xã hội đen nữa và đưa cho chúng. Thì cuối cùng cầm được tiền là chúng bùng mất. Và để mà hiểu rõ hơn cái vấn đề thực hư ra sao thì mời ông bà cô chú anh chị em tiếp tục theo dõi video. Xuất khẩu lao động Úc, thực hư về câu chuyện lừa đảo này. Gần đây, Khám phá nước Úc đã liên lạc và nhận được khá nhiều những cái thắc mắc từ mọi người xem trên kênh của mình về cái chương trình xuất khẩu lao động ở Úc. Thì trong cái video ngày hôm nay, Khám phá nước Úc sẽ cung cấp lại cho mọi người những cái thông tin chính xác và sẽ cập nhật cái tình hình về các cái chương trình đi xuất khẩu Úc với đa dạng ngành nghề và mức lương khủng này nhé. Hãy cùng xem hết video để nắm rõ được cái thông tin này. Đầu tiên, nói đến tình trạng thiếu hụt lao động chuyên nghiệp tại Úc. Theo cơ quan làm việc và kỹ năng Úc GSA thì có tới 36% các ngành nghề đối mặt với cái tình trạng thiếu hụt nhân lực có trình độ. Một con số rất là đáng lo ngại, tăng 5% so với năm 2022. Điều này cho thấy sự khẩn cấp của vấn đề. Đặc biệt khi so sánh với những thập niên trước, điểm nổi bật của tình trạng này là thiếu hụt không chỉ giới hạn ở một vài ngành nghề cụ thể, mà còn lan rộng ra từ các lĩnh vực khác nhau, từ kỹ thuật viên nhân viên thương mại cho đến lao động y tế, kỹ thuật và khoa học. Chính phủ của Úc đã nhận thức được tầm quan trọng và việc khắc phục tình trạng này. Họ khuyến khích tăng tốc chiến lược tuyển dụng trong giáo dục đại học và đào tạo nghề, nhấn mạnh vào việc thu hút lao động nhập cư có kỹ năng tay nghề, và sự điều chỉnh trong hệ thống nhập cư là một động thái tích cực để hướng đến việc tạo ra điều kiện thuận lợi cho người lao động có tay nghề cao từ nước ngoài, để họ có thể nhanh chóng ổn định một cuộc sống và làm việc một cách hiệu quả nhất tại Úc. Mặc dù chính phủ Úc đã có những bước tiến tích cực, nhưng vấn đề lừa đảo di trú vẫn là một thách thức rất là lớn. Các cái đơn vị ma đang lợi dụng tâm lý mong muốn có công việc lương cao và cơ hội định cư nhanh chóng tại Úc của nhiều người để thực hiện các hành vi gian lận. Tình trạng thiếu hụt lao động có chuyên môn tại Úc đang là một vấn đề cấp bách, đòi hỏi các biện pháp quyết liệt và toàn diện từ phía chính phủ. Và với các cái chính sách mới về nhập cư và tuyển dụng có vẻ như hứa hẹn, nhưng cần phải thực hiện một cách cẩn trọng để tránh các tình trạng không mong muốn. Ngoài ra, cần phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chính phủ và cơ quan giáo dục cũng như là doanh nghiệp để bảo đảm rằng nguồn nhân lực không chỉ đáp ứng nhu cầu hiện tại mà còn tăng khả năng thích ứng với sự thay đổi của thị trường lao động trong tương lai. Cuối cùng, vấn đề lừa đảo di trú cần được xử lý một cách nghiêm ngặt để bảo vệ quyền lợi của những người lao động và duy trì niềm tin về hệ thống pháp luật và chính sách nhập cư của Úc. Cho nên là chính phủ Úc đã khuyến nghị các bộ, các ngành tăng tốc chiến lược tuyển dụng rộng rãi, nhất là trong giáo dục đại học và đào tạo nghề. Và đặc biệt,
sẽ tập trung vào nguồn lao động nhập cư. Theo đại diện của GSA nhấn mạnh rằng việc thu hút lao động có tay nghề từ nước ngoài và nâng cao các cái kỹ năng cho nguồn nhân lực trong nước sẽ giải quyết được mọi cái tình trạng thiếu hụt này. Tuy nhiên, lợi dụng tình hình này, một số các đơn vị di trú đang bày ra những cái cách để mà lừa đảo khách hàng bằng cách đánh vào tâm lý có công việc lương cao và một cơ hội định cư nhanh chóng vào Úc. Trong bối cảnh kinh tế thế giới và Việt Nam đang gặp phải những cái khó khăn, nhiều người lao động cảm thấy chán nản với môi trường làm việc hiện tại và tìm kiếm cho mình một cái cơ hội định cư lao động ở nước ngoài, đặc biệt là ở Úc. Mạng xã hội gần đây tràn ngập những cái bài đăng về các chương trình xuất khẩu lao động. Các chương trình xuất khẩu lao động tại Úc kèm theo những lời hứa về mức lương cao và quyền lợi hấp dẫn, nhưng thực tế không đáp ứng được các điều kiện theo quy định của Úc. Các anh chị em trên kênh của Khám phá nước Úc có thể nhận diện các cái đơn vị lừa đảo thông qua một cái số đặc điểm như thế này. Thứ nhất là họ không có công khai thông tin người đại diện và cái công ty của mình. Thông tin điều kiện làm hồ sơ thì không có rõ ràng, không có đăng ký kinh doanh, quy trình làm việc thì thiếu minh bạch và không có đầu tư về cái website. Tình trạng thông tin sai lệch và lừa đảo này phản ánh một mặt trái của nhu cầu định cư rất là cao. Và thị trường lao động không ổn định, nó cho thấy sự cần thiết của việc nâng cao các nhận thức và thông tin cho người lao động về các cái quá trình định cư ở nước ngoài. Cho nên cái việc cảnh giác và kiểm tra kỹ lưỡng các cái thông tin trước khi đưa ra một cái quyết định liên quan đến việc định cư, làm việc ở nước ngoài là vô cùng quan trọng để tránh rơi vào cái bẫy của các kẻ lừa đảo. Theo cái ông Nguyễn Gia Liêm, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thông báo rằng chương trình lao động nông nghiệp tại Úc vẫn đang trong quá trình trao đổi và đàm phán. Còn theo ông Đinh Thanh Bình, Phó Giám đốc Trung tâm Xuất khẩu Lao động Mai Linh cũng xác nhận rằng các cái chương trình hợp tác lao động giữa Việt Nam và Úc vẫn chưa triển khai cụ thể, và các cái chương trình định cư Úc diện lao động nghề tiêu biểu Úc. Hiện với nhiều loại visa dành cho người lao động từ các quốc gia khác nhau thì phổ biến nhất thì có 6 loại visa như sau. Thứ nhất là visa tạm trú 494 DAMA, visa tay nghề tạm trú 482, visa thường trú 189, visa tay nghề 190, visa diện tay nghề vùng miền 491 và visa lao động kết hợp kỳ nghỉ 462. Và nếu như quý vị có bất kỳ những cái ý kiến gì, mọi người thì có thể để lại các bình luận để chúng ta cùng nhau bàn luận mổ xẻ về cái vấn đề nổi trội này. Và sau hết, quý vị cũng đừng quên nhấn like và share video nhiều hơn để cho nhiều người cùng biết mà đề phòng cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo xuất khẩu lao động và cùng nhau dẹp bỏ cái vấn nạn này. Hẹn gặp lại quý vị ở các cái video tiếp theo và nhớ đừng quên đăng ký kênh để mà tiếp tục theo dõi. Và bây giờ Khám phá nước Úc xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.